Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng của FPNC. Trung Quốc đã nhiều lần nhá hàng uy lực của sát thủ tàu sân bay, đó là các tên lửa đạn đạo diệt hạm DF-21D. Thế nhưng, phải đến khi những hình ảnh vệ tinh hé lộ mới nhất, giới quan sát quân sự mới thấy Trung Quốc thậm chí đang mô phỏng các mục tiêu tàu sân bay Mỹ cho tên lửa diệt hạm tập dượt. Đáng nói, các mục tiêu tàu sân bay này đều là các chiến binh chủ lực của hạm đội Mỹ, thường xuyên tuần hành trên Thái Bình Dương. Vậy ý đồ và thông điệp mà Trung Quốc đang tính toán là gì? Trong lúc không ngừng đẩy mạnh các loại khí tài, một chuyên gia quân sự Mỹ vừa tiết lộ thêm nước cờ đầy quyết đoán đối với Đài Loan sẽ giúp kiểm tra xem Mỹ có thực sự bảo vệ Đài Loan hay không. Ở một lĩnh vực khác đang ngày càng hé lộ tiềm năng, trở thành một sàn chiến mới giữa Mỹ, Trung Quốc, đó là ngoài không gian vũ trụ, khi hai nước hiện đang bất đồng về một bộ luật kiểm soát quân sự. Trong một nguồn tin độc quyền từ các cơ quan giám sát bảo mật, nhiều tổ chức thế giới trong đó có cả Mỹ đang bị tấn công bởi cách thức giống nhóm hacker Trung Quốc đã làm. Những thông tin đáng chú ý khác trên chính trường thế giới, Hải quân Pháp trở thành đôi mắt của Liên Hợp Quốc, giám sát tàu nhập lậu hàng hóa cho Triều Tiên. Taliban tăng tốc hoàn thiện bộ máy chính quyền giữa khủng hoảng an ninh kinh tế. Tổng thống Biden lên án vụ tấn công thủ tướng Iraq, hứa hỗ trợ điều tra. Cựu Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence tuyên bố Đảng Cộng hòa sẽ giành lại Quốc hội vào năm 2022, giành lại nước Mỹ vào năm 2024. Tất cả sẽ có trong bản tin quốc tế sáng ngày 9 tháng 11 ngay sau đây. Theo các bức ảnh do công ty hình ảnh vệ tinh Maxar cung cấp cho trang tin của Viện Hải quân Mỹ USNI, quân đội Trung Quốc đã xây dựng các mục tiêu có hình dạng giống như tàu sân bay Mỹ và các tàu chiến khác của Mỹ ở sa mạc Taklamakan, có khả năng làm bãi thử cho những màn khai hỏa của tên lửa đạn đạo diệt hạm của Trung Quốc. Thông tin chi tiết từ hình ảnh vệ tinh được hãng Maxar chụp vào ngày 1 tháng 11 và ngày 20 tháng 10 cho thấy quân đội Trung Quốc đã dựng mô phỏng tàu sân bay Mỹ và hai tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường lớp Alebuk ở sa mạc Taklamakan tại huyện Nhược Khương, khu tự trị Tân Cường. Cả hai loại tàu này đều được triển khai bởi hạm đội 7 của Mỹ, có nhiệm vụ tuần tra Tây Thái Bình Dương, bao gồm cả vùng biển xung quanh Đài Loan. Đáng nói, địa điểm mà Trung Quốc dựng mô hình nằm gần nơi Trung Quốc từng thử nghiệm phiên bản đầu tiên của tên lửa đạn đạo diệt hạm DF-21D, được mệnh danh là sát thủ tàu sân bay vào năm 2013. Một dấu hiệu cho thấy Bắc Kinh đang cố gắng cảnh báo cho Washington về lực lượng tên lửa của họ có thể làm gì. Vào tháng 8 năm ngoái, quân đội Trung Quốc đã thực hiện một vụ phóng tên lửa DF-21D vào Biển Đông, một hành động mà cựu lãnh đạo Bộ Tư lệnh Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương của Hoa Kỳ, Đô đốc Phil Davidson, sau đó đã phải lên tiếng nhắc nhở trước Thượng viện rằng đây là một tín hiệu răn đe đầy quyết đoán, không thể nhầm lẫn của Trung Quốc. Hai chuyên gia quân sự công bố hình ảnh vệ tinh trên USNI là S.I. Sutton và Sam Lagon đã nhận định rằng thao trường mới này của Trung Quốc cho thấy sự tập trung vào khả năng chống tàu sân bay, trong đó chú trọng đến các tàu chiến của Hải quân Mỹ. Phân tích hình ảnh vệ tinh có thể thấy mục tiêu mô phỏng tàu sân bay dường như là một cấu trúc phẳng, không có tháp chỉ huy, thang nâng máy bay, các loại vũ khí hoặc chi tiết khác. Hình ảnh radar do Capella Space cung cấp cho USNI cũng cho thấy mục tiêu nổi bật trên nền sa mạc xung quanh càng thể hiện rõ vai trò là một mục tiêu trong hệ thống ngắm bắn. Ngoài ra, hai khu vực mục tiêu còn lại được cho là mô phỏng tàu khu trục lớp Alebuk của Mỹ, có thiết kế phức tạp hơn với rất nhiều cọc thẳng đứng, có thể là nơi lắp thiết bị đo đạc hoặc bộ phản xạ radar mô phỏng cấu trúc thượng tầng của tàu chiến. Thao trường còn có một đường dây rộng 6 m cùng một mục tiêu di động dài khoảng 75 m, được cho là để phục vụ hoạt động tìm kiếm, xác định chiến hạm di chuyển trên biển. Đây không phải là lần đầu tiên Trung Quốc cho xây dựng một thao trường quy mô và có mục tiêu rõ ràng như vậy tại sa mạc. Kể từ năm 2003, Trung Quốc đã cho xây dựng mục tiêu bằng một khối bê tông lớn có kích thước gần bằng một tàu sân bay. Trong khi những câu hỏi vẫn còn đó về mức độ vũ khí sẽ được Trung Quốc thử nghiệm tại cơ sở mới, mức độ tinh vi qua năm tháng trong việc mô phỏng mục tiêu, xây dựng thao trường đã đủ để thể hiện quân đội nước này đang tiếp tục đầu tư vào chiến lược răn đe cứng rắn để đánh bật lực lượng Hải quân Mỹ đang kiểm soát Trung Quốc trên mặt trận biển. Nói về tiềm lực đáng chú ý của chương trình tên lửa Trung Quốc, theo South China Morning Post, loại tên lửa sát thủ tàu sân bay DF-21D là nước cờ trung tâm của chiến lược răn đe hành động quân sự của Trung Quốc, với mục tiêu nhắm vào hạm đội tàu sân bay Hoa Kỳ. Vào tháng 1 năm 2011, người đứng đầu Cục Tình báo Hải quân Jack Dorsett đã phải thừa nhận với các phóng viên rằng Lầu Năm Góc đã đánh giá thấp tốc độ mà Trung Quốc phát triển và trang bị cho DF-21D. Lầu Năm Góc cũng đã lên tiếng bày tỏ lo ngại rằng Trung Quốc đang mở rộng khả năng vũ khí hạt nhân của mình nhanh chóng hơn những gì được tính toán trước đây. Nhiều quan chức trong quân đội Mỹ cũng thể hiện rất lo ngại về các khoản đầu tư của Trung Quốc vào công nghệ tên lửa tiên tiến. Hiện tại, Bộ Quốc phòng Trung Quốc đã không trả lời ngay lập tức yêu cầu bình luận về những hình ảnh vệ tinh mới nhất này. Liên quan đến vấn đề Đài Loan, Tổng thống Joe Biden đã nhiều lần nói rằng ông sẽ gấp rút viện trợ cho Đài Loan nếu Trung Quốc tấn công hòn đảo này. Nhưng các quan chức Mỹ khác đã đính chính rằng quan điểm mơ hồ chiến lược của Washington đối với Đài Bắc vẫn không thay đổi. Trước sự không nhất quán trong nội bộ Mỹ về vấn đề này,
Ông Ted Galen Carpenter, nhà nghiên cứu an ninh cấp cao tại Viện Cato và biên tập viên của tạp chí National Interest, vừa đưa ra quan điểm cho rằng Bắc Kinh có một số cách tiềm năng để kiểm tra cam kết của Mỹ đối với Đài Loan mà không phải chịu nguy cơ xảy ra chiến tranh toàn diện giữa các siêu cường kinh tế. Trong một đoạn trên National Interest, ông Carpenter gợi ý rằng thay vì đe dọa cuộc xâm lược toàn diện khoa trương vào hòn đảo, Trung Quốc có thể thực hiện một hành động hạn chế hơn bằng cách chiếm Kinmen và Matsu, hai nhóm đảo nhỏ do Đài Bắc quản lý, hoặc những hòn đảo khác xa hơn mà Đài Bắc tuyên bố chủ quyền. Nước cờ táo bạo nhưng có phần từ tốn này của Trung Quốc được cho là có thể kiểm tra mức độ và độ tin cậy về quyết tâm bảo vệ Đài Loan của Hoa Kỳ. Nhìn vào những tín hiệu khi tỏ khi mờ từ phía Washington, ông Carpenter tin rằng Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và các quan chức Trung Quốc khác có lý do chính đáng để nghi ngờ liệu Hoa Kỳ có sẵn sàng mạo hiểm dấn thân vào cuộc chiến tranh hủy diệt khủng khiếp với Trung Quốc chỉ vì các đảo nhỏ mà Đài Bắc chỉ tuyên bố chủ quyền hay không. Căng thẳng giữa Washington và Bắc Kinh liên tục leo thang trong thời gian gần đây sau khi lãnh đạo Đài Loan Thái Anh Văn vào tháng trước đã thừa nhận sự hiện diện của một số lượng nhỏ lính Mỹ trên hòn đảo Đài Loan, trong bối cảnh truyền thông cũng loan tin lực lượng Mỹ đã tham gia huấn luyện cho các binh sĩ Đài Loan hơn một năm. Ở một lĩnh vực khác đang ngày càng hé lộ tiềm năng, trở thành một sàn chiến mới giữa Mỹ, Trung Quốc và cả Nga, đó là ngoài không gian vũ trụ. Trong nhiều tháng trước, việc Trung Quốc tiến hành không chỉ một mà tới 2 vụ thử tên lửa siêu thanh bay vòng quanh trái đất trước khi tiến đến mục tiêu đã tạo ra một cơn dư chấn không hề nhỏ cho Lầu Năm Góc và chính quyền Tổng thống Biden. Ngoài ra, một thống kê mới nhất được đăng tải trên tờ South China Morning Post cho thấy chỉ trong 10 tháng đầu năm 2021, Trung Quốc đã lập kỷ lục về các vụ phóng vào không gian so với bất kỳ năm nào trước đó. Không những vậy, Trung Quốc còn đang dẫn trước Hoa Kỳ về số vụ phóng. Thậm chí, một vệ tinh của Trung Quốc đã có thể dễ dàng phát hiện ra bóng của vệ tinh do thám của Mỹ đang tới gần rồi kích hoạt một động tác tránh né kịp thời. Một pha di chuyển mà theo Jim Cooper, người đứng đầu về nhận thức tình huống không gian tại Trung tâm điều hành không gian thương mại COMOC, đánh giá là khó và đòi hỏi sự nhạy bén cũng như vệ tinh phải được trang bị một hệ thống phù hợp để xử lý. Những nỗi lo này không chỉ được Mỹ báo cáo liên quan đến Trung Quốc mà cả với Nga. Theo South China Morning Post, Mỹ cho rằng các nước đang tham gia vào một cuộc đua vũ trụ vô kỷ luật, khiến gia tăng lo ngại về nguy cơ va chạm thảm khốc trong không gian. John Raymond, chỉ huy lực lượng không gian Hoa Kỳ, đã mô tả không gian như một miền Tây hoang dã với sự tham gia ngày càng tăng về thương mại và quân sự của nhiều quốc gia. Chúng tôi thực sự tin tưởng cần phải có một số quy tắc ứng xử an toàn và chuyên nghiệp. Tôi nghĩ rằng các đồng minh và đối tác của chúng tôi cũng nghĩ như vậy, tướng Raymond cho biết. Tuy vậy, một chuyên gia Trung Quốc cho biết nước này có thể sẽ từ chối lời kêu gọi của Mỹ về các quy tắc quản lý hành vi trong không gian, bởi vì Bắc Kinh sẽ coi đó là việc hợp pháp hóa quân sự hóa không gian khi sự cạnh tranh của các quốc gia trong lĩnh vực này ngày càng gia tăng. Cho đến nay, thỏa thuận quốc tế duy nhất về vấn đề này là Hiệp ước Ngoài không gian năm 1967, cấm các quốc gia đặt vũ khí hạt nhân hoặc các loại vũ khí hủy diệt hàng loạt khác trong không gian hoặc trên các thiên thể như mặt trăng. Trung Quốc và Nga có những ý tưởng khác nhau về những quy tắc nên được xem xét ngoài không gian. Vào năm 2014, cả hai nước cùng đề xuất một lệnh cấm mang tính ràng buộc pháp lý đối với vũ khí trong không gian, hiệp ước về ngăn chặn việc bố trí vũ khí trong không gian ngoài vũ trụ, đe dọa hoặc sử dụng vũ lực đối với các vật thể ngoài không gian. Mặc dù đồng ý rằng các công cụ pháp lý quốc tế hiện tại không đủ để đáp ứng những thách thức mới, nhưng Trung Quốc cho rằng sự cấp thiết nằm ở một hiệp ước kiểm soát vũ khí ngoài không gian, trong khi Mỹ đang phớt lờ điều này. Nhà bình luận quân sự Trung Quốc Song Yongping cho biết, việc đưa ra các quy tắc quản lý trong hoạt động quân sự trong không gian về mặt lý thuyết chả khác nào cho phép việc sử dụng vũ khí trong không gian. Điều này mâu thuẫn với lập trường của Trung Quốc về việc không vũ khí hóa không gian vũ trụ. Ông Song gợi ý có thể thiết lập một thỏa thuận quốc tế về cơ chế quản lý, báo cáo và cảnh báo sớm các mảnh vỡ trong không gian để bảo vệ tài sản ngoài không gian của nhau. Trong một động thái khác, Trung Quốc đã cáo buộc Mỹ thường xuyên do thám vệ tinh các quốc gia khác trong không gian và các hoạt động rủi ro cao như bay trên quỹ đạo, thử nghiệm công nghệ đối đầu tấn công và phòng thủ mà Bắc Kinh cho rằng đã can thiệp vào các hoạt động ngoài vũ trụ bình thường của các quốc gia khác, đe dọa các quốc gia đó, làm trầm trọng thêm căng thẳng, làm tăng nguy cơ tính toán sai lầm và xung đột. Song, ở phía ngược lại, Mỹ đã lên án Trung Quốc về các vụ thử tên lửa đạn đạo chống vệ tinh và đặt ra câu hỏi về những mưu tính thực sự đằng sau việc Trung Quốc đang phát triển các công nghệ như tàu vũ trụ nhặt rác với các cánh tay robot có thể lấy mảnh vỡ và các vệ tinh tiềm năng khác trên quỹ đạo. Trong một nguồn tin độc quyền từ công ty bảo mật Palo Alto Networks chia sẻ với CNN, các tin tặc nước ngoài bị tình nghi đã xâm nhập vào 9 tổ chức trong nhiều lĩnh vực từ quốc phòng, năng lượng, chăm sóc sức khỏe, công nghệ và giáo dục, và ít nhất một trong những tổ chức đó ở Mỹ. Với sự trợ giúp của Cơ quan An ninh Quốc gia Mỹ, các nhà nghiên cứu an ninh mạng đang phơi bày nỗ lực không ngừng của những tin tặc ẩn danh đang ngày đêm đánh cắp dữ liệu quan trọng từ các công ty quốc phòng Hoa Kỳ và các mục tiêu nhạy cảm khác. Đáng nói, loại tin tặc này đều bị các cơ quan an ninh ở cả chính quyền ông Biden và ông Trump cho vào tầm ngắm và ráo riết tìm cách vạch trần trước khi nó gây ra quá nhiều thiệt hại.
Mục tiêu của việc công khai thông tin là để cảnh báo các tập đoàn khác có thể bị nhắm mục tiêu để từ đó có động thái siết chặt bảo mật. Các quan chức từ cơ quan tình báo Mỹ NSA và cơ quan an ninh mạng và cơ sở hạ tầng Hoa Kỳ CISA đang theo dõi mối đe dọa cũng như liên thủ với các công ty bảo mật như Palo Alto Networks để vạch trần hoạt động của các tin tặc. Về quy trình hoạt động, Ryan Olson, giám đốc điều hành cấp cao của Palo Alto Networks tiết lộ rằng tin tặc đã đánh cắp mật khẩu từ các tổ chức bị nhắm mục tiêu, sau đó sẽ giành quyền kiểm soát và theo dõi dữ liệu nhạy cảm được gửi qua email hoặc lưu trữ trên hệ thống máy tính. Không rõ ai chịu trách nhiệm về hoạt động này, nhưng đại diện Palo Alto Networks cho biết một số chiến thuật và công cụ của những kẻ tấn công trùng lặp với những chiến thuật và công cụ được sử dụng bởi một nhóm hacker của Trung Quốc bị nghi ngờ. NSA và CISA từ chối bình luận về danh tính của các tin tặc. Theo CNN, với kho tàng bí mật liên quan đến an ninh quốc gia, các công ty quốc phòng Hoa Kỳ là mục tiêu thường xuyên của các tin tặc nước ngoài. Bay trên biển Hoàng Hải giữa Trung Quốc với bán đảo Triều Tiên, một nhóm binh sĩ hải quân Pháp đang giám sát mặt biển, tìm kiếm dấu hiệu các tàu chở hàng hóa trái phép tiến về Triều Tiên. Nhóm binh sĩ nói trên đang thực hiện nhiệm vụ quốc tế liên quan đến lệnh trừng phạt cấm vận của Liên Hợp Quốc đối với Bình Nhưỡng. Họ thực hiện các chuyến bay tuần tra khởi hành từ căn cứ Futama của Mỹ trên đảo Okinawa, Nhật Bản. Trung tướng Giolam, chỉ huy nhóm tuần tra cho biết, Liên Hợp Quốc gửi thông tin cho chúng tôi về các tàu nghi ngờ có hành vi bất hợp pháp. Sau đó, lực lượng hải quân Pháp hoặc các nước khác lên kế hoạch bay tuần tra, tìm kiếm tàu thuyền muốn vi phạm lệnh cấm vận nhằm vào Triều Tiên. Trên máy bay Falcon 200, nhóm gồm 6 binh sĩ sử dụng radar cũng như hệ thống xác định tự động AIS để ghi nhận thông tin về các phương tiện tàu thuyền và hành trình của chúng. Dù vậy, công cụ tốt nhất vẫn là quan sát trực quan. Hai thành viên luôn ngồi sát cửa sổ máy bay, nhìn bao quát vùng biển thông qua ống nhòm và các bức ảnh chụp liên tục. Chúng tôi chính là đôi mắt của Liên Hợp Quốc, theo Trung tướng Giolam khẳng định. Trong chuyến bay gần đây, nhóm tuần tra đã phát hiện điểm khả nghi, một con tàu tắt hệ thống AIS, dấu hiệu cho thấy nó có hành động không minh bạch. Các phi công lập tức thay đổi hành trình, bay 2 vòng ngay trên con tàu ở độ cao thấp hơn 150 m, cố gắng đọc bản tên trên thân tàu và nỗ lực thiết lập liên lạc qua radio với các thủy thủ. Trung tướng Giolam nhấn mạnh, trong bối cảnh dễ xuất hiện căng thẳng quốc tế ở vùng biển này, mục tiêu của chúng tôi là phải hạn chế tình huống va chạm. Chúng tôi phải rõ ràng, cứng rắn nhưng lịch sự. Đối với nước Pháp, hoạt động tham gia tuần tra trên biển, ngăn các bên vi phạm lệnh trừng phạt với Bình Nhưỡng chính là cách để tăng cường uy tín ở khu vực. Vì từ năm 2019, Paris đã công bố chiến lược an ninh mới ở Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Pháp có khoảng 1,6 triệu cư dân và vùng đặc quyền kinh tế rộng lớn 9 triệu km vuông tại khu vực này. Trong khi đó, châu Á-Thái Bình Dương đang đầy biến động sóng gió bởi tham vọng bành trướng của Bắc Kinh và cuộc đối đầu không khoan nhượng Mỹ-Trung. Taliban vừa bổ nhiệm 44 thành viên nắm giữ các vai trò quan trọng trong bộ máy chính quyền, bao gồm các tỉnh trưởng và chỉ huy cảnh sát. Quyết định bổ nhiệm được công bố vào hôm Chủ nhật, đánh dấu tiến triển mới để hoàn thành bộ máy nhà nước trong bối cảnh Afghanistan rơi vào cuộc khủng hoảng ngày càng tồi tệ về an ninh và kinh tế. Đợt bổ nhiệm hôm Chủ nhật có quy mô lớn nhất kể từ khi Taliban thành lập nội các vào tháng 9. Trong số các quan chức mới, bao gồm tỉnh trưởng Kabul, Wari Barian và giám đốc cảnh sát thành phố Wali Jang Hamza. Người chịu trách nhiệm cao nhất về an ninh của Kabul trước đây là Molawi đã qua đời hồi tháng trước trong cuộc tấn công tàn khốc nhằm vào bệnh viện quân y lớn nhất của Afghanistan ngay giữa trung tâm thủ đô. Taliban kiểm soát Afghanistan từ ngày 15 tháng 8 nhưng đã luôn vật lộn để giữ vững lời hứa của họ về tái thiết lập trật tự và an ninh sau 4 thập kỷ giao tranh khốc liệt. Gần đây, IS liên tục thực hiện các vụ tấn công tàn bạo trên khắp đất nước, khiến người dân hoảng loạn, trong khi nền kinh tế vẫn trượt sâu vào khủng hoảng, tài sản gửi trong ngân hàng nước ngoài bị đóng băng. Bất chấp lời kêu gọi của cộng đồng quốc tế, Taliban đã không thiết lập một bộ máy chính quyền đa dạng, bao gồm người thuộc sắc tộc hoặc tôn giáo thiểu số, và cũng không cho phép phụ nữ nắm giữ các chức vụ quan trọng. Trong khi đó, Liên Hợp Quốc cảnh báo 18 triệu người Afghanistan, tức khoảng một nửa dân số, có cuộc sống rất bấp bênh vì thiếu thốn lương thực, chỗ ở và thiết bị giữ ấm giữa lúc mùa đông âm độ đang đến rất gần. Người dân Iraq đang tức giận lên án vụ ám sát hụt Thủ tướng Mustafa al-Kadhimi tại dinh thự thuộc thủ đô Baghdad vào sáng sớm thứ Bảy ngày 7 tháng 11. Theo Reuters, người dân mong muốn đất nước đoàn kết để cùng nhau bảo vệ sự toàn vẹn chủ quyền. Abbas al-Jabari, giám đốc trung tâm thông tin Rafah cho biết, hiện nay mỗi người đều có nghĩa vụ và trách nhiệm sát cánh cùng nhau để ngăn ngừa xung đột trong nội bộ quốc gia, vì điều đó có thể phá hủy Iraq. Một quan chức ở thành phố Najaf đưa ra cáo buộc không có bằng chứng rằng vụ ám sát hụt là trò chơi của Mỹ và Israel khi tấn công thủ tướng của chúng ta để đổ lỗi cho các lực lượng huy động nhân dân Iraq, PMF. Như FBNC đã cập nhật trong các bản tin trước, một thiết bị không người lái mang chất nổ đã nhắm thẳng vào dinh thự thủ tướng Kadhimi.
Quân đội Iraq gọi đó là nỗ lực ám sát, nhưng thủ tướng đã thoát nạn mà không bị thương. Một video do văn phòng chính phủ công bố cho thấy bàn tay thủ tướng bị sưng, nhưng Reuters không thể xác thực tình trạng này có liên quan đến vụ tấn công gần đây hay không. Hiện chưa có bên nào nhận trách nhiệm cho vụ tấn công táo tợn. Vụ việc xảy ra trong bối cảnh Iraq căng thẳng và chia rẽ sau cuộc bầu cử ngày 10 tháng 10, với phía kích động nhiều vụ xô xát là các nhóm phiến quân thân Iran. Sau khi bị ám sát hụt, Thủ tướng Karimi đã gửi thông điệp qua video rằng: "Như mọi người đã biết, nơi ở của tôi đã hứng chịu một đòn tấn công hèn nhát. Hành động này hoàn toàn trái ngược với sự dũng cảm của người dân Iraq. Nó không đại diện cho tinh thần của nhân dân chúng ta. Chúng ta sẽ tiếp tục tìm kiếm thủ phạm của hành động tội ác đáng ghê tởm này. Chúng ta đã nắm rất rõ thông tin của chúng và chắc chắn sẽ truy bắt." Các nguồn tin an ninh cho biết với Reuters, 6 cận vệ của thủ tướng đã bị thương. Phía thủ phạm sử dụng 3 thiết bị không người lái, gồm 2 chiếc bị lực lượng an ninh Iraq bắn hạ, còn chiếc thứ 3 nhắm trúng dinh thự thủ tướng. Cũng liên quan vụ tấn công thủ tướng Iraq, Tổng thống Mỹ Joe Biden lên án nhóm thủ phạm và cho biết ông đã yêu cầu một nhóm an ninh quốc gia cung cấp hỗ trợ cho Iraq. Cụ thể, Tổng thống Biden hôm 7 tháng 11 cho hay, thủ phạm tấn công cực đoan vào nhà nước Iraq cần phải chịu trách nhiệm. Tôi kịch liệt phản đối việc sử dụng bạo lực làm xói mòn tiến trình dân chủ của Iraq. Tôi đã yêu cầu nhóm an ninh quốc gia đưa ra mọi đề nghị giúp đỡ phù hợp với lực lượng an ninh Iraq nhằm điều tra vụ tấn công và xác định ai cần chịu trách nhiệm. Hoa Kỳ luôn sát cánh cùng chính phủ và người dân Iraq trong cuộc đấu tranh giữ vững chủ quyền và độc lập. Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken đã điện đàm với Thủ tướng Karimi ngay sau khi dinh thự của ông bị tấn công ở thủ đô Baghdad. Ngoại trưởng Blinken nhấn mạnh cam kết Washington luôn sẵn lòng hỗ trợ điều tra cho Baghdad. Cựu Phó Tổng thống Mike Pence vừa có bài phát biểu ấn tượng tại Hội nghị Liên minh Do Thái Đảng Cộng hòa RJC. Hội nghị có sự tham gia của 8 nhân vật quan trọng của đảng con voi, những ứng viên hàng đầu để tranh cử tổng thống năm 2024. Cựu Tổng thống Donald Trump cũng phát biểu thông qua video ghi hình trước. Theo Fox News đưa tin, ông Mike Pence nhấn mạnh sự tự tin rằng đảng Cộng hòa sẽ giành lại nước Mỹ vào năm 2024. Trước đó, ông Trump và nhiều quan chức Cộng hòa đã chỉ trích chính quyền đương nhiệm của Tổng thống Joe Biden có nhiều hành động gây tổn hại, thậm chí hủy hoại đất nước. Hướng tới đối tượng chủ yếu trong Hội nghị Liên minh Do Thái Đảng Cộng hòa, ông Mike Pence đã liên tục chỉ trích cách xử lý của Tổng thống Biden trong mối quan hệ với Israel. Không nghi ngờ gì nữa, Tổng thống Biden đã quay lưng với Israel. Trước lời ông Pence tuyên bố, ông còn đánh giá Hoa Kỳ đã trở thành quốc gia của những khủng hoảng dưới nhiệm kỳ Tổng thống Biden. Hồi đầu năm nay, cựu Phó Tổng thống Mike Pence đã đến thăm các bang Iowa, New Hampshire và Nam Carolina để củng cố vị thế ngầm chuẩn bị tranh ghế tổng thống. Dù vậy, ông vẫn chưa chính thức tuyên bố chiến dịch tranh cử. Thay vào đó, ông Pence nói sẽ ưu tiên tập trung giúp đảng Cộng hòa giành được ưu thế trong bầu cử giữa kỳ và năm sau. Chúng ta sắp chứng kiến làn sóng bảo thủ vĩ đại trở lại trên khắp đất nước. Tôi đã nói với bạn bè ở Iowa về sự vĩ đại của ngày hôm đó. Vào năm 2022, chúng ta sẽ giành lại quốc hội. Đến năm 2024 sẽ giành lại nước Mỹ, trích lời ông Pence khẳng định. Cùng lúc đó, khi nước Mỹ đếm ngược chỉ còn khoảng 100 ngày nữa đến bầu cử giữa kỳ, các cuộc thăm dò ý kiến đều cho kết quả bất lợi cho đảng Dân Chủ. Theo khảo sát mới đây của NPR, PBS và Marist, 44% đảng viên Dân Chủ hoặc ngã về phía Dân Chủ cho rằng họ cần có một ứng viên mới đại diện trong chiến dịch tranh cử năm 2024. Trong khi đó, chỉ có 36% đảng viên vẫn ủng hộ Tổng thống Biden tiếp tục bảo vệ chiếc ghế quyền lực ở Nhà Trắng. Khoảng 20% không rõ quan điểm của mình. Sau khi chứng kiến Mỹ rút quân hỗn loạn khỏi Afghanistan và đại dịch COVID-19 hoành hành, tỷ lệ tín nhiệm của Tổng thống Biden đã lao dốc xuống 3 tháng gần đây. Làn sóng di cư dồn dập càn quét biên giới phía Nam, tình trạng lạm phát tăng cao cũng gây đả kích lớn đối với hình ảnh của ông Biden trong lòng người dân xứ sở cờ hoa. Chuyển sang các diễn biến đáng chú ý về cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh của các nước. Vào hôm thứ Hai ngày 8 tháng 11, Úc đã bắt đầu tiêm liều vaccine phòng COVID-19 tăng cường cho hàng triệu người ở thành phố lớn nhất của nước này, Sydney, bằng vaccine của hãng Pfizer. Tỷ lệ tiêm chủng của Úc đã tăng nhanh kể từ tháng 7 ở cả hai thành phố Sydney và Melbourne sau khi làn sóng COVID-19 thứ 3 quay trở lại với nhiều ca nhiễm hơn do biến thể Delta cũng như tỷ lệ tiêm chủng bước đầu không đạt theo kế hoạch. Tại thời điểm đó, Úc cũng phải áp dụng các biện pháp đóng cửa kéo dài nhiều tháng. Cuộc sống gần như trở lại bình thường vào thứ Hai tuần này ở bang New South Wales khi gần 90% những người trên 16 tuổi đã được tiêm đủ 2 mũi. Hiện không có giới hạn về số lượng khách ở các dịch vụ trong nhà, trong khi các nhà hàng và địa điểm vui chơi giải trí có thể được phép tiếp nhiều khách hàng hơn, miễn là khách hàng đã được tiêm phòng. Các sân vận động cũng có thể hoạt động hết công suất. Sau hơn 18 tháng áp dụng một số chính sách ngăn chặn nghiêm ngặt nhất thế giới, các hạn chế biên giới của Úc đã bắt đầu được nới lỏng, đặt ra kế hoạch mở cửa trở lại đất nước cho khách du lịch trong bối cảnh thị trường lao động phổ thông đang có lỗ hổng. Liên quan đến một thông tin về môi trường, thủ đô New Delhi của Ấn Độ lại một lần nữa bị bóp nghẹt
khi mức độ ô nhiễm vẫn ở mức cao, chạm ngưỡng nguy hiểm vào cuối tuần này. Chỉ số chất lượng không khí của New Delhi đã được cảnh báo về mức độ ô nhiễm nghiêm trọng có thể gây ra các bệnh về đường hô hấp nếu tiếp xúc lâu dài. Nhiều người dân ở Ấn Độ đã phàn nàn về chứng ngứa cổ họng, mắt và khó thở do lớp phủ dày của không khí ô nhiễm. Tình trạng ô nhiễm trở nên tồi tệ hơn vào thứ Sáu tuần trước ngày 5 tháng 11, một ngày sau lễ hội ánh sáng Diwali truyền thống của Ấn Độ, do người dân vẫn cố tình vi phạm lệnh cấm đốt pháo. Chính pháo hoa đã làm xấu đi chất lượng không khí vốn đã tồi tệ do tình trạng đốt rơm rạ của các nông trại ở các bang lân cận và điều kiện thời tiết hiện tại. Những gì đang xảy ra trong vài ngày qua là do điều kiện khí tượng thay đổi, tốc độ gió giảm và nhiệt độ cũng giảm. Điều này dẫn đến việc tích tụ một số lượng lớn chất ô nhiễm. Sunny Dahiya, một nhà phân tích từ Trung tâm Nghiên cứu Năng lượng và Không khí sạch cho biết. Các chuyên gia cho rằng chất lượng không khí ở thủ đô New Delhi sẽ tiếp tục ở mức nguy hiểm và thậm chí có thể dẫn đến các trường hợp nhiễm COVID-19 trở nặng nghiêm trọng nhanh hơn. Để đối phó với tình trạng này, chính quyền đã triển khai các bể chứa nước trên các tuyến đường để giảm mức độ ô nhiễm. Các cơ quan quản lý kinh tế của Trung Quốc và các đơn vị năng lượng thuộc sở hữu nhà nước đang thực hiện mọi biện pháp để tăng nguồn cung cấp than, điện và khí đốt tự nhiên như một cách để giải quyết các tình huống cung cấp năng lượng phức tạp, đặc biệt là vào mùa đông dự kiến sẽ khắc nghiệt trong năm nay. Nước này sẽ mở rộng thêm năng lực sản xuất than trong tương lai gần, được quản lý chặt chẽ bởi nhiều cơ quan chức năng, trong đó có Ủy ban Cải cách và Phát triển Quốc gia, NDRC. Mỏ than Tasan, mỏ than lớn 10 triệu tấn có trụ sở tại Đại Đồng, tỉnh Sơn Tây, phía Bắc Trung Quốc, đang đẩy mạnh nỗ lực tăng cường năng lực vận chuyển của mình. Cụ thể, theo kế hoạch trong tháng 10, mỏ than dự kiến phải giao 300.000 tấn than, có nghĩa là họ cần phải thêm một đoàn tàu hàng để tải đến 7 chuyến tàu mỗi ngày để chở hơn 50.000 tấn. NDRC đã yêu cầu các doanh nghiệp nhiên liệu tích cực tăng cường sản xuất và cung cấp. State Power Investment Corporation Limited, một công ty sản xuất điện lớn ở Trung Quốc, đã phối hợp với chi nhánh của mình ở khu tự trị Nội Mông, miền Bắc Trung Quốc để vận chuyển khoảng 44.000 tấn than đến các nhà máy điện ở các tỉnh Đông Bắc. Tập đoàn Năng lượng Quốc gia và các mỏ than cấp cơ sở của Tập đoàn Than Trung Quốc đã khởi xướng các thỏa thuận dài hạn để cắt giảm giá than và ổn định thị trường. Các nhà máy điện trên khắp Trung Quốc cũng đang nỗ lực để mở rộng công suất. Nhà máy điện Hudian Habin 3 ở tỉnh Hắc Long Giang phía đông bắc Trung Quốc, một nhà máy cung cấp điện trụ cột cho thành phố Cáp Nhĩ Tân, thủ phủ của tỉnh, chịu trách nhiệm cung cấp cho 21 triệu cư dân, đã tạo ra 278 triệu kWh điện kể từ khi nhu cầu sưởi ấm tăng vào giữa tháng 10. Mỏ dầu khí Tây Nam nằm ở lưu vực Tứ Xuyên đã liên tục khoan các giếng khí công nghiệp năng suất cao. Trong đó, 2 giếng khí có thể sản xuất 1 triệu mét khối mỗi ngày. Tổng tài nguyên trong mỏ dự kiến đạt 18,85 tỷ mét khối và sản lượng khí đốt tự nhiên hàng ngày sẽ đạt 109 triệu mét khối vào mùa đông. Trong khi đó, các kho chứa khí đốt trên khắp Trung Quốc đã hoàn thành việc bơm khí đốt trước với cơ chế điều phối toàn quốc để đảm bảo chuỗi cung ứng vào mùa đông. Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin quốc tế sáng hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những tin tức nóng và mới nhất trên thế giới trong những bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại.